Ok, xin chào anh em trở lại với kênh của mình nha. Hôm nay mình sẽ tiếp tục cốt truyện của Valhalla, Assassin's Creed Valhalla. Thì trong tập này là nhiệm vụ đang là đi tìm ra cái kẻ phản bội trong cái quân đoàn của nhỏ Soma. Ok, bây giờ mình lên đường rồi. Bây giờ đang trên đường đi gặp thằng Galin, một trong những tên dưới trướng của nhỏ Soma. Soma is just cursed with bad luck. Soma has Ok, only tới nơi ever rồi. pleased the gods. Deserting her now, breaking your Sẽ oath. coi coi một That trong is ba đứa nào là Beowulf. kẻ phản bội. I am honored you have joined us. Đấy What's là your vinh dự. plan here? All the Shire support Soma's ruling the city. These hamlets do not. They're feeding and outfitting Wigmund's army. So we will burn their homes, quick and devastating, like the thunderclaps of Thor. Kiểu như này nói chuyện để mà biết coi đứa nào là kẻ phản bội. Mà nó tham gia, nó hỏi thằng này là tham gia cái quân đoàn của Soma như thế nào. How did you come to be in Soma's clan? A vision from Evolva set me on this path. It pricked my mind like a splinter, then faded. But I wanted more. For months, years, I ate only henbane, mushrooms, sacred plants, hoping to see something new. But my body dwindled. I lived addled, maddened, a wanderer, taken in by Saxons and spat out again and again until Soma found me. Thằng này nó bảo là nó đã từng bị người sát sông bắt rất là nhiều lần rồi. Clothed and cared for me. Humbled as I was, I owe her my life. Visions can be strange and powerful. What did you see? I was climbing a mountain. A lion and a snake upon my back, weighing me down. I struggled. Then Soma appeared, and she eased my burden. When we reached the peak, there was hardly enough room to stand. On a point like the tip of a blade, we teetered there, gripping one another tightly. I know I can seem distant, obsessed, but the gods are with us always. I see it as my duty to shelter Soma from their ire. What do you think of the others? Leif and Birna? Leif. He's a talented sailor, if a little enthusiastic. And Birna, well, Birna thinks of life as a grand joke. She was a smuggler when Soma pulled her from the muck, making a living on lies. Có vẻ thằng này nó không có ấn tượng tốt lắm về con Berna. But she has no care for her destiny. I'm eager to start throwing torches. Now let's rid these hamlets of Wigmund's rats. Light your torches and set your Bây giờ red enemy of branch red cái làng này, cướp bóc cái làng này. Úi giời. Won't be gentle if they spot me. We are a curse visited upon them all. Leave no house unburned. This is what they get for helping Rand Grand Bridge from Soma. For licking Alderman Whitman's boots. Bắn cái chuông để nó không báo động anh em. Cái gì đây? Đốt cái nhà này.
Nó bảo mình là đốt hết mấy cái nhà trong làng này. Viking tàn phá ghê lắm anh em ạ. Bùa ném hụt rồi. Khỏe thế, cầm nguyên cái búa. Nhờ một thịt mẹ, cái búa hơi mạnh luôn. Kinh phết. Cái thằng này chết hoài. Còn không? Đốt hết luôn. Chết mày con. The smell of burning roof thatch and a heady turf fire. Now that was something. Wickman is sure to take notice. You stamped and roared like a fiery Surtur himself, marching through the flames of Muspelheim. I'll see you back home, Drenga. Ok, hoàn thành nhiệm vụ của thằng Galin rồi. Bây giờ còn 2 đứa nữa. Đi tìm nốt luôn. Đây, còn 2 đứa. Mình ngồi đây trước. Rồi bây giờ đi gặp nhỏ Bơn ra. Cũng là chắc lại đốt làng nữa, cướp phá nữa. Một trong những hoạt động truyền thống người Viking khi mà đặt chân đến nước Anh luôn. Đốt phá cướp bóc. Longer the nails grow, even when the corpse is cooked. Eivor, my muscle-banded friend. There's a nest of Wigman's men just here. We're going to pick it clean. Every last one. The fewer lice in the bush, the less itchy the pussycat. That's how I see it. How did you come to join Selma's army? I'd been nó in đã England gia for nhập quân ages đoàn của before Soma như thế this. nào? Ivar, Uppa.
smuggling under the eyes Con of này bảo là Saxons nó ở and nước Danes Anh alike. trước khi I cả lied, stole, những đứa had con my của nose Ragnar tới. broken. Life wasn't easy, but it taught me how to bear the pain. I just laughed it away. When Soma took me in, she saw more than a smuggler in me. I was useful to Con này something khá là greater nghi than ngờ. myself. Useful to her vision. In a world where few saw you as worthy of Mình khá trust, nghi con nhỏ nhất she's con one biết who phải did. không? Right. And I love that about her. I love everything about her. You seem to bring life and spirit to Mình this hỏi xem clan. là con Soma nó có Does lớp Soma feel có the yêu same? nhỏ này lại không? If I knew what was going on in another person's head, I'd find life dreadful and dull. But Soma seems to enjoy my company. In what way? Her own way. Just not in the way I'd like. Painful truths are Có vẻ easy như to con bear Soma when không you thích can laugh. con nhỏ này nha. Delight Nghĩ in là the không có tình face of cảm á. suffering is an act of rebellion. Để What do xem. you think of Soma's other warriors? Galen and Leaf. Oh, Leaf's got that raw animal pull. Every time I see him, I want him to climb me like a tree and nest in my armpits. He brays about being honorable, but I've never met a man of honor who starts a fire just to be praised for putting it out. And Galen, he broods like it's an art form. He's got this self-importance that is just so charming. We could Oh, talk yes. all... You and I should take a closer look. My men will hang back and come running if things go sideways. Rồi, nó bảo mình là đi giết hết Decide you should bring a mấy tên lính canh gác đi. Maybe I can see it up close. Ok, Don't assassin get là too đấy. close. I might black your eye or bruise your head. Have a look, Sunan. Like I was telling you, Chỗ này khá quen nè. you'd lose your elbow before the bruises showed. This place is heavily guarded. Chỗ khá là đông quá. Cố gắng assassin steal hết tụi nó. You'd make more noise than Ragnarok's end, and these Saxons still don't see you. Not everyone is so fox-eared as you. More's the pity. Chết. Ui. Hên quá. Vậy quá chưa bị phát hiện em ạ. Giết hết. Steal hết tụi này luôn. Ui. Bị gì đây? You're light on your feet and quick through the grass. Sound carries so Ui, was trên no đây có trace. thằng I learned sợ nhìn young. thấy. I practiced by sneaking in and out of bedroom windows every chance I had. Chết mẹ. Vậy mà nó nhìn thấy à? Hên quá vẫn chưa bị bỏ độc. Ủa, bên kia có tới 2 thằng luôn kìa. Ngọt. Thế chứ. Phải lên khúc này được rồi này. Ui.
Sết. Hết chưa nhỉ? Keep the rat busy. Cái tên là để lấy cái tên khác. I've torn through this fort before. Ok, dọn xong rồi đó. Must be quite a story. Let's... You fought very well, Bianna. Anh Is tốt that how đấy. you flirt, Eivor? Is that how I what? Easy now, Drengir. I'll see you back in Grand Bridge. Xong rồi, giờ còn một thằng nữa. Đây, bên đây. Rồi, lên cấp rồi. Tiếp tục nhấn này rồi. Mình đang mặc bộ Raven, mình không có lấy bộ gấu bởi vì giờ đi qua chỗ thằng Lip. Về lên đường thôi này bạn. Quân đoàn của nhỏ Soma này đang đi tìm tung tích của cái ông vua Whitman, không phải ông vua mà kiểu như là một gọi sao ta, kiểu như một lãnh chúa Whitman. Ok, tới rồi đây bạn. This priest blows as much air as a hailstorm. We cannot be allowed to keep spewing. Did you sail through a storm? You never... Eivor! A fine day for being out, no? Soma said I would find you here, Leaf. What's your plan? We're ridding the world of a priest who spouts praise for the Elderman and funnels tithes into Wigman's coffers. So the plan is this. We sneak in, gut the priest, and return to Soma. Ồ, That will get Wigman's... giờ đánh cướp cái nhà thờ này. How did you come to join Soma's army? We came to England together, sailing Thằng under này đi cover. chung với nhỏ Soma Great nè. summer army, Thì the là thằng này Saxons có khả called năng us. sẽ loại ra, tại vì nó là một Guthrum người trung left thành for từ Wessex. lâu rồi. Soma stepped forward to lead. Something I would have liked to do myself. Giờ What chỉ would you còn do if you were loại the thằng này Jarl of ra, chỉ còn Grandbridge? hai đứa là I would con run bên the Nga với city lại my thằng own way. I Galin. would not give Birna and Galen's opinions equal weight. Do you not trust them? I wouldn't say that. It's more. Birna's boots are stuck in the mud, and Galen's are in the sky. If death were bearing down upon us, I worry neither would have what it takes to carry us through. You were there when Guthrum made Soma the steward of Grantbridge. How did that feel? Good fortune for her. When Soma took hold, the silver started flowing and the people started dancing. She knows trade. I do wish I'd been bold enough to put myself forward, to take on the burden and honor of running a city. But that's beside the point. Soma is my Jarl's corner, and I'm her sworn man. No act of any Thằng god này will change lời that. nói của nó có vẻ khá là trung thành với con nhỏ Soma.
As a master shipbuilder, what does your work Thằng này là cái require? thằng đóng thuyền, chuyên đi đóng thuyền cho con nhỏ Soma này, I know nên each of khá our vessels là as tin a cậy nha. parent knows their child. But Lời lẽ của nó nói ra building cũng ships vậy, needs silver too. The hard khá là wood, chân thành. the tough Để có thể loại fabrics, này ra, chỉ còn expensive hai đứa kia paints. thôi. The yellow I use, for instance, that must be imported. A high price for a happy color. I'm certain that's why someone stole my paint some weeks ago. Blasted Con thief. Bernard thì nó ở nước Anh từ rất là lâu rồi, trước khi con Soma tới rồi, nhưng mà điểm cộng của nó lại gọi là nó yêu con nhỏ Soma. Good conversation, Leaf. Now let's take down Wickman's man. Too Còn right, too thằng right. Galin á, thằng Wickman's Galin á well thì awaits his reward. nó Distract the Saxon nó forces at nó the nó gate. bị bắt nhiều lần I bởi will người find the người priest. Angola, người sát sông đó là anh đó, nó bị bắt rồi nhiều lần. Con nhỏ Soma này cũng giải cứu nó nhiều lần. Mình đang nghi vấn, khá là nghi vấn thằng Galin nhiều hơn đó. Ồ, nhiệm vụ bây giờ lần này là tìm và giết, tìm và ám sát tu sĩ, vị tu sĩ. Bắn hụt clip lên. Now this is how I like it. None of this scuttling around. None. Boil the sights down. Ui trời ơi, mẹ cái này thì sống thì sao? Đây, bên đây có cái nhà thờ nè. Zunin, guide Đây. me. Wickman's priest is in the church. Ui trời ơi, tuyệt kỹ bắn tên. Mày xong chưa nhờ? Mua nhà thờ kiếm ông kia. Né ngay. Đây, giết ổng. Ui, nhiệm vụ này tàn nhẫn đó nha. Ồ, bây giờ trốn thoát. What do you see, Zunin? Nó bảo mình là bây giờ trốn thoát ở đây. Escape. Might be tucked in the chap. Not poison the Shire anymore.
leave. Phải chạy thôi, xong. Thằng này giờ nó bị kẹt bên trong rồi, nó chưa ra được nữa. Đợi ra nói chuyện đó. Nghiêm rồi. Well struck. Okay. We made short work of Wickman's man. That we did. You've proven yourself an asset to us. I see you back in Grand Bridge. Rồi bây giờ quay về doanh trại gặp con nhỏ kia. Kịch Soma. You'll get nothing out of me. Nothing. Insects like you. Eivor, the plan worked. One of Wigman's captains caught him sniffing around Euroli Ponte. Đến tụi nó là một Remember, trong you những don't need vị to lãnh kill đạo him. của thằng Wickman nổi gì. I'll be planning our next move in the Longhouse. Con Soma dặn là con đừng giết cái thằng đó. Little boy, where is your daddy hiding? Godless heathens. Grand Bridge is a province of Lord Wigman of Walden. The city is rightfully his. Poor soldier. Doesn't know what heathens do to men of God like him. Hasn't heard the stories, it seems. We can educate him. Look at those ham hands. Could make a nice pair of gloves. And his heart, a heart that beats in a lad like this, feed a Bên family này of hâm six dọa for a này. week. Let's cut his throat now and water the orchards with his blood. No, sweet lord, no. He's on the Isle of Ely. Chưa Local gì of sợ. Wigmund, in the monastery, I swear. Đấy, nó báo, nó khai ra là thằng Thought I would Wickman ở take trong till cái nhà next thờ. morning. Let's tie him up and let him rot away. Sáng hôm sau, sáng ngày mai là Fucking sẽ đi. damn half-wits. The Lord will smite you from this land, all of you. May God have mercy on... Ủa, giết luôn rồi. Rồi, That home thieving snake might have cast rồi a thằng curse on us. này kiểu như bịt miệng. We couldn't risk it. Nghi ngờ rồi, thằng Galin ấy mình nghi Christians nó. don't curse. Wickman's on the Isle of Ely. I'll tell Soma what we've learned. Rồi sau thằng này rồi, thằng này có vẻ lộ đuôi rồi. Giờ nói chuyện với con Soma thôi. Thor himself could not drink me. Eivor, what did Wigman's little man have to tell us? Wickman is at the monastery on the Isle of Ely. Hiding among the church mice. I'll need to plan our attack. But I won't face him while the traitor he commands is still under my roof. So what have you learned? Đấy.
bây giờ mình ra quyết định à, kiểu như là mình là đưa thông tin. For the suspect. Ủa, nó không có cái lựa chọn là risk it online to fulfill specific option của conclusion. Yellow Lordship. I already know who I suspect. Your instinct must be strong if you're so quick to choose. So who is the traitor? Phải không ta? Mình vẫn chưa có nhiều thông tin lắm. Nếu mình lựa chọn sai con chó này giết nhầm người sao? I need more time to think. Of course. Feel free to search the Shire for clues, and speak to anyone you wish. Rồi bây giờ mình đi tìm chứng cứ. Ồ, nhiệm vụ này có vẻ hơi động não một chút nha anh em. Rồi đi dò hỏi tiếp đây. Mấy người dân ở này như có thông tin nè. Well, you're not the regular sunbeam I've come to know. Something weighing on you? I was wondering on a few things. Hỏi vài câu hỏi. It must ache to serve under someone you love so deeply, one who doesn't love you back. Some days the pain hits hard. I need to press my hand into my heart to keep it from digging through my chest. Smuggler. You were a Smuggler là smuggler. nổi dậy. Some would say that's not a trustworthy past. In what respect? What a surprise. I'm an opportunist. I see a chance, I take it. It's helped Soma so far. She knows what I am, what I was. But she trusts me. Who would better know the difference between a joke and the truth? I found a letter telling the Saxons not to attack a longship painted yellow. None of our longships are painted yellow, I don't think. Còn này cũng không biết. Để What hỏi về happened the night of the attack? The people were at peace. A beautiful night, fog and all. Then came the Saxons all around. And Soma roaring like a great bear. When she called a retreat, we ran for the longboats, aiming to regroup in the swamps. It was an ambush, no more, no less. con tàu màu vàng. Việc thấy liên quan đến gã đóng tàu. Đấy. Do cái cấp độ bên đây là mình ra hỏi được cái này. Someone in the city led the Saxons through the Longhouse Tunnel. When the fighting started, where were you? Drinking with my warriors in the longhouse. Nó là nhậu The với lại Saxons mấy there, chiến binh I khác. fought. I couldn't have shown anyone the tunnel. Eyes were on me all day and night. Con này nó bảo là trong cái buổi tối mà buổi tối hôm đó đó, These bags are bienes, packed for a long journey. trong buổi tối hôm đó là nó ngồi nhậu nhẹt với các chiến binh khác và nó đánh nó chống trả lại, sau đó nó rút lui theo con Soma. Để đi hỏi em vài đứa khác xem. Eivor. This is Gali. a surprise. Đấy. I was wondering. Ồ, nói chuyện bằng này lại nhiều câu hỏi nha. The visions you've had about you and Soma, how do you interpret them? A piercing question.
I believe it means that Soma will lead me to greatness, however difficult. That she is linked to my destiny. Why were you at death's door when Soma found you? I left my clan to pursue my vision. I don't remember much. The sacred plants addled my memory, but I was hungry for more visions. You may not understand, but Soma does. She knows the gods have a plan for me, and that following it is worth any risk. Thằng này nói có vẻ mơ hồ, không có kiểu như là rõ ràng lắm. Why was your longship painted yellow? Was it yellow? I don't recall. You could ask Leaf. He's our ship master. Con tàu này màu vàng. I found a letter to the Saxons from Wigmund. It said not to attack any longship painted yellow. Strange. Only Leaf would have the tools to alter the color of our longships. Something to ask him about. Did you see anything odd when the attack began? I did. I saw a wave of Saxons appear in the heart of Grantbridge, as if by magic. Odd as wings on an eel. I fought ragged to the brink of death from one night to the next. You saw the end of it. Wolves almost took me. Con sói làm sao mà bắt được thằng này? Vô lý nhỉ? Thằng này giống như đang diễn. I'm trying to find who betrayed Soma to the Saxons. I could use your help. I wish I could help. The night of the attack, I was meditating on the shore, far from prying eyes. I was alone that night. And until Saxons appeared, I didn't see anything out of the ordinary. I hope that's enough. Nó bảo là nó đang ngồi thiền ở một cái chỗ đằng xa. Thằng này cũng khả nghi và nghi vấn á. Berlin Vision. Của chị. Trong nhà con kia lại thấy nó có một cái giỏ đồ. Trong nhà con gì đây? Có cái giỏ đồ chuyến đi khá là xa. Căng nha. Bây giờ mình sẽ tới gặp cái ông cái thằng đóng thuyền. Thằng Lý. Khó mà kết luận được không? Eivor, you look like the wind has fled your sails. What's going on? I was wondering. You told me you often disagree with Soma's orders. I do, but I follow them. It's my duty to this clan, to my Jarl's Kona. A man's honor comes from his acts, not his wishes. You said your yellow paint was stolen before the attack. Aye, and yellow is not an easy pigment to mix, let alone acquire. I was furious it was stolen. Cái thùng sơn màu vàng là hôm nay bị đánh cắp. How did you feel when Guthrum named Soma the steward of Grantbridge, and not you? If being honorable were easy, Thằng này nó kiểu bất mãn bởi vì cái ông Guthrum là bầu con Soma lên làm lãnh đạo, không phải ông này. Sure, but I'm a man of honor above all. How did you feel when Guthrum named Soma the steward of Grantbridge, and not you? If being honorable were easy, we would have no evil men. It is something I wanted, sure, but I'm a man of honor above all. I found this odd letter, telling Saxon forces not to attack any longship painted yellow. I never painted any longship yellow beyond a few small touches. It's expensive. I know of no such letter. How did the night of the attack play out from your view? I was working in the shipyards. Next thing I knew, the city was burning from the inside. Then Soma led our retreat. Anh kia bảo là đi tìm ông này để biết tại sao cái con tàu sơn màu vàng. Thì ông này bảo bị mất. Lúc trong cái đêm bị tấn công thì ông này đang đóng tàu ở cảng. Leave. Someone showed the Saxons the Longhouse Tunnel. Where were you when the attack started? What were you doing? When the fighting started,
I was in my workshop decorating a sail for our allies in Grimsby, without my yellow paint. By the time Soma gathered me to retreat, the city was under attack from within. I was nowhere near the tunnel. Nowhere. Vô xem coi. Có kêu này ông giấu cái sơn màu vàng trong đây. Light story for more canvas. Red for barrel yellow paint. You can take it out. It's from Sia trader. If not to barrel. Okay, get resource where again. So you know they don't. You get to write hard bargain. Không có gì khả nghi chứ à. Chạy game căng thế. Ui, cái này vô được à? À, coi chừng giấu vùng sơn màu vàng ở đây. Ây. Không có gì hết. Swamp. Look for evidence in the swamp. Nó bảo là đi tìm chứng cứ ở cái chỗ này nè. Chỗ này như hôm bữa là nó bị đánh nè. Đâu đi qua đây có bằng chứng gì không? Cái khu đầm lầy á. Sau đây có căn nhà nha. Ui mẹ hết hồn. Quay lại cái chỗ hôm bữa tụi nó bị đóng thuyền xem có gì không. Troll. À, khu này bị nguyền rủa nữa. Smells like a trap. Không có gì hết nhỉ.
Nó bảo là đi phải đi về cái khu đầm lầy. Để đi về khu đầm lầy thử xem có gì. They will attack on sight here. Giờ hôm bữa mình nhớ là đâu đây. À, chưa tới, mình đi bên đây là này. Mình đi nhầm hoài. Đó, mấy cái thuyền mà của quân đội con Soma bị đắm nè. Ủa, chúng cái thuyền bị sơn màu vàng của ta đúng không? Hình như là cái thuyền này á. Đây nè, cái thuyền đây nè. Đây có gì nè, có gì nè. This carving references Galen in verse. Ây da, căng thế nhờ. This longship is splashed with yellow paint. A quick job. Why would it be painted a different color than the others? Coi còn thông tin gì không ta? Stretch your wings, Sunan. Đây là cái thuyền mà của tụi phản bộ. Cái bức thư này đọc nó nói gì nhỉ? Ai đã có cái xác này? Ồ, chả có mị hết. Không hiểu luôn, cái kiểu như một câu ngạn ngữ á. Nè, xác chết của mình. À, cái chỗ này. Ủa, cái chỗ này là cái nơi mà cái thằng kia nó bị con sói nó bắt mà. Gì là có thể là thằng Galin nhá. Đây này. Chỗ này hôm bữa mình cứu thằng Galin này. Từ từ nha, làm sao mà nó đi lên đây rồi ai chói nó rồi nó tự chói nó hả? Vô lý thật nha. I need your eyes, my friend. Đúng không? Rồi trong khi đó cái chỗ của nó lại gần cái chỗ con tàu màu vàng nữa. Ồ, trong đây có gì nè? Có đường đi vô anh em.
kho báu thôi, không chả có gì. Vì xung quanh đây lại có bằng chứng gì đấy. Hôm bữa mình chỉ lo đi giải cứu rồi mình cũng chả biết sự kiện quân đội chỗ này bị phản bội. Đây gì đây? Six later is in and still not a work back from women. Lock sure. Chị trong đây có gì nhỉ? Bây giờ cái này ra mới vô được chứ. Vậy là trong đây có gì vậy ta? Be my eyes, Sunan. Có báu không? Đâu có gì đâu. Ủa nhưng mà sao vô được ta? Đi lên nè. Không được luôn. Bắn cái này. Sao không đẩy vào trong được nhỉ? Đây. Bố khỉ. Rồi xong. Lương đồ cũng chả có gì. Mình khá nghi ngờ nha. Khá ngờ Galin. Nó bảo là trong buổi trước đó là nó đang ngồi thiền ở chỗ rất xa. Trong đây lại có một cái bức thư là thằng này nó trong bức thư bảo là nó đã ngồi ở đây được hơn 1 tháng rồi, và 6 lá thư đã được gửi tới và không có một cái hồi âm nào từ ông Whitman hết. Mình đang nghi ngờ Galin. Để xem còn chỗ nào còn cái gì nữa không. Nhiều khi lại tìm được bằng chứng. Tại vì con bên A thì lại bảo là nó đang nhậu với lại các chiến binh khác ở trong cái thành luôn. Cái ông ông Liếc thì bảo là ông đang ở trong sự đóng tàu. Chỉ có một mình Galin là bảo là nó đang ở ngoài. Đang khá là nghi ngờ về nó. Ở đây có một thư này. Terranot running rampant in Homestead and Roble neither night. They were far more cautious when they were spare. Down there in fire, the little so I shall not too young to bear there. Không có thông tin gì nhiều lắm. Ủa chỗ này nhớ lấy ra hết rồi mà ta.
Aid me. Be my eyes. Bên kia, qua bên kia thử. Còn một chỗ nữa. Đây cũng không có gì hết. Thôi chắc có vẻ mình là quay về thôi. Tìm hết rồi cũng chẳng có gì. Về nói chuyện lại với con Soma xem như thế nào. Không nói chuyện được với mấy người dân làng nha. À, mình chưa xuống kênh hầm. Đúng rồi, để mình xuống kênh hầm xem. Ô, nói chuyện được này. I have work here that I know will interest you. À, không phải, không có gì hết. Come back anytime, my friend. Hello and welcome. Ui, This is a có bán very đồ good mới rồi đấy. piece. Vẫn kêu bán cái kiếm à. Chán đấy. Ngon nhờ, cái chim ngon nhờ. Không có gì đặc sắc. This could be very useful. Quan trọng mình tìm cái vũ khí Hold thôi. on. Để xuống cây cánh hầm xem. Đây, cánh hầm đây. Soma was smart to build this tunnel. Đấy, có chứng cứ rồi đúng không? Có cái gì nhờ? Xem được cái gì? A painted cross. Ê, nó sơn màu vàng nè anh em ạ. A trail of yellow paint drops. Để lại dấu vết. Đấy. Căn nhà. Rồi đây từ từ. Để coi trong đây có cái gì rồi mình sẽ so lại với cái bằng chứng, với những cái lời nói mà tụi kia nó, mấy đứa kia nó nói xem nó khớp không. Stay away from my castle! Away from my brood! My sweet feline kin! Shoot, you big old Dane! Jen.
Ủa, ông Jen là cái ông nãy mình đọc ra thư trước cái cửa hàng á anh em. Show me. Bà này bà giữ chìa khóa sao mình lấy được ta? Không có giết bả được. Shoot! Shoot! Stay away from my castle! Away Có lẽ from là my brood! My sweet feline kin! Shoot! You đây, có dấu vết, có dấu vết. Rats, be gone! Rồi, nói chuyện được nè. Tough lands, old man? Those rats. I tried everything. I poured Đừng có lye, chuột, I đừng có chuột tấn công. harvested locusts, I hired children to kill them. I need an army of miracles. They are pesky and have ravaged your good crop. The gods can't get at rats. Ha! You heathens and your gods. All I want is to rid my field of rats. Feed the fair folk of the Shire. You need natural warriors to keep them at bay. My poor Có lẽ là fields. giúp mấy người dân này God, why did you send so much vermin? khá là nhiều dấu ký hiệu để lại. Đấy, từ vô đây lấy rương cái này. Cần có chìa khóa mới vô được nè. Không cần để vô được nè. Không vô được. Đi theo dấu vết thôi. Để coi nó dẫn tới đâu đây. Ê, cái gì đây? Ê, Tùng Sơn. Someone hauled this bucket of yellow paint all the way down to the riverbank. They quickly painted a longship beached here. Then they sailed off, with allies to help crew the vessel. Sơn con tàu cái chỗ này. Đâu bây giờ phải đi về lại cái cái con tàu kìa. Đúng không? Đây khá là nhiều tàu bị đắm. Nó bảo mình là bây giờ là đi tới cái đầm lầy tìm cái con tàu vàng lại lần nữa. Ui vãi kích. Bên đây là nãy mình tới rồi, đâu có gì. Không lẽ giờ quay lại. Let's see you, old friend. Best not to draw attention. Ủa nó cắm kỳ ghê.
Chết luôn. Không quên mất mình phải đi và tìm con thuyền nha. Tìm con thuyền một bàn lại để coi nhớ là nằm đâu. Video đây ngay chỗ mình chỉ luôn sao. Quả này ông ta không phải vậy. Con thuyền chỗ nào quên bố rồi. Show me what lies ahead. Nhớ là nó nằm gần cái chỗ thằng Galin bị sói nó nhốt đó. Có khi là không nhớ là nằm ở đâu. Ê, đây là phải không? À, đây đúng rồi, đây.
Ui, nhiều heo rừng thế nhỉ. Đây, con này con tàu nãy mà đúng không? Đúng rồi. Ui, có gì đâu. This longship is splashed with yellow paint. A quick job. Why would it be painted a different color than the others? Thôi chắc có lẽ quay về báo cáo với con Soma thử xem. Ở dưới cũng không có gì hết. Did you find enough clues around Grantbridgeshire? Are you ready to choose the traitor? I found a message meant for Saxon forces. It said not to attack any longship painted yellow. There's no yellow on our longships beyond some small details. If there's a yellow longship in the fens, I want to know. I found Galen's longboat painted hastily with yellow paint on the day of the attack. Why would he mark his longboat differently from the rest of ours? Alibi là gì ta? Galen had no alibi. No one can place his location on the night of the attack. He's an odd one, that man. But he is a man, not a toddler. He doesn't need a constant watch. Galen told me he was near death when you found him and saved his life. Yes, people thought him cursed. He was adrift in deep water. But don't we all deserve a guide back to the shallows? Galen puts his visions above everything, to the point of fanaticism. Visions are like clouds. Each person sees a different meaning in the shape, and Galen sees an important meaning. Birna is in love with you. Unanswered love is a volcanic emotion. Birna has always been unpredictable. But she's a warrior grown. She does not let her emotions guide her actions. Birna was drinking in the longhouse when the attack began. Others can attest to that. Hardly the behavior of someone expecting an attack. Birna used to be a smuggler, hardly an honorable life. There is honor among even the lowliest of men. Danes know that better than most. Birna was packed for a long journey the night of the attack. You think she wanted to leave us? I think she was prepared to leave, that's certain. Leif wishes he had stepped up to lead, and to be where you are now. Leif has a celebrated place in my clan. As a shipbuilder, he is without peer, and he knows I know this. Leif told me he was working in his shipyard the night of the attack. The shipyard is exposed, and far from the tunnel entrance.
Not the ideal man to lead Saxons into the city. Leif disagrees with how you run Grantbridge. This city thrives under me, as a bustling port for his longships, for instance. Leif told me his yellow paint had been stolen. Yellow is a troublesome color to make. He was upset when his stores were stolen. I found an empty barrel of yellow paint beside a longboat launch. Yellow paint was used to mark a boat the night of the attack. An odd time for a fresh coat of paint. But that's his work, is it not? Có nha, có để quyết định nha. That's all the evidence I think we need. You've Chọn been Galin there. thử đi. Who is the traitor? Garlin betrayed you. Are you certain? Thử chọn xem đi. Chọn bài. This will be the hardest thing I have ever done. Stay close by me, Eivor. I will need you. How do you plan to deal with this? As a leader must. Mình thấy rằng Galin khả nghi nhất thôi, nhưng mình không có bằng chứng xác thực. My family, my inner circle. Today we make sure what has happened to us will never happen again. We end Wigmund's life. But Lại là not chỗ all này. together. For you cannot survive the winter with a rat in your larder. Rồi mình mà chọn sai là nó giết nhầm người à. Galen, you have betrayed me, Galen. I haven't! Soma, you're the key to my life. You must lead me to my destiny. Carry me to the summit of victory. Do not warp what is real with the stories you tell yourself. I have seen no signs of your destiny. What I have seen is my people slaughtered, my city befouled, and your delusions fueling the destruction. How dare you think your destiny, your greatness, outweighed all of ours? Ui, giết luôn. Chết mẹ, không biết nó giết nhầm hay giết đúng đây. He believed too much in fate, and not enough in us. Take him away. Hay là có thể là game nó cho mình chọn. Mọi lựa chọn mình đều đúng ta. I feel as if I have torn off my own arm. Wigmund deserves death, but killing him won't make your family whole again. You think I don't know? This is for those who follow. To join me is to take an oath. To break it is to suffer. We make camp on the outskirts of the Isle of Ely. Join us there. Chuẩn bị công thành. She carries the weight of leadership on one shoulder and the Lại gặp blood thành of Odin nữa. people on the other. Now that she's lost one, she walks lopsided. It will take years of toil to rebuild those bonds with her people. Yet she is unburdened now. Lighter. She's a leader, not a friend, Eivor. Her mistake was thinking she could be both. Come on, I need a challenger! Để xem kết cục câu chuyện nó sẽ như thế nào anh em ạ. Mình cũng không rõ. Stun. Rồi, giờ đi qua đây chuẩn bị công thành nữa. Ok, lên đường.
để xem kết cục của cái quân đoàn này nó sẽ như thế nào, biết sự lựa chọn của mình có đúng không hay là game nó mặc định là mọi lựa chọn của mình đều đúng. Traitor is lost in hell by now. They will have the lost souls of the dead to answer to. Soma, Eivor, you're still with me through all this. Do not think I'll forget. we all need someone in dark times. Now let's collect Wickman's head. Good. At the first sign of trouble, my crew will jump in. Rồi mình làm gì đây? Bây giờ mình sẽ đi ám sát thằng Woodman. Ông đang chạy trốn trong cái nhà thờ gần đây. Monastery chắc là tu viện nhỉ? Tu viện có vẻ đúng hơn. He's hiding. At the summit of the hill, I can smell him. I hope he likes the view. It's the last he'll ever see. Need to Từng cloak em một myself here. thôi, gì My đâu. blood, Eivor. I hear the voices of my slaughtered people on the air, calling Wigman's name. He doesn't leave the monastery alive. Wigman! I want to see the light leave your eyes! Ui, nhỏ quýnh ghê nha. I am the Đây, thằng ở đây nhầm đây. Survey the area, Sunan. in him alive on sight. I will tear his throat from his neck with my teeth. Chắc là ở đâu trong đây thôi. To the bowels of Grantbridge, and Đây nè. still we could not hold. Die in agony. Together, lad! Xong rồi. Stop the heathen! Raider, Vikinger, stop him! He means to erase me, to banish me from your minds. Fight in my name. Die for me! Die for me! That is no way to call for sacrifices. Their lives for yours. Is that how it works? Their lives meant nothing. No land, no riches, no titles. But my name will live on. The reputation of a good man never dies. But your name will soon be a curse. So be it. The riches I had in life gave me power. To curse me from beyond the grave gives me still more. Though I die, my Ủa thằng order nhân vật lives của on mình nhìn như ông Odin nhỉ? everywhere. Yield to us. Give us what we are owed. The trade, the riches, the legacy, all of Mình đang it. đặt câu hỏi là tại sao trong các cốt truyện mình luôn luôn gặp ông thần Odin này.
Đây là một vị thần tối cao của thần thoại Bắc Âu với lại tín ngưỡng của người Viking. If your hell is real, I'm glad you'll get to see it. Vẫn còn chưa rõ ràng anh em. We should return to camp. Có nhiều cái Burned his feet to the ground. Going forward, I must take care. có nhiều điểm mình Houses vẫn can không be hiểu built lắm. new. Crops will be earned with time. Trust. That will take longer to repair. But you have a new friend and ally in me and my clan, so the end of the storm. Mọi người đang ăn mừng chiến thắng. Eivor, you've been a guiding light. Calling out Galin like that, exposing his treachery, made me sick with a quiet terror. Galin killed himself. It was honored again. I will ask you for help too. A betrayal like that is already a kind of death. Galin killed himself. Of course. And now I feel somewhat lifted. The weight is almost gone, even if my heart needs mending. Ah, while I have you, Eivor, I'm reminded. I have this for you. Nó tặng cho mình cái Knowing vòng. you have my highest respect, regard, and trust. My army is yours should you need it. Soma Jarlskona. Ồ, quân đội của My deepest nhỏ này sẽ là thanks. của thằng này nếu như mà mình cần. And there's something else. As we prepared our assault, Birna had a word with me. We came to a sort of understanding. It may be best if she tells you herself. Until next time, Eivor of the Raven clan. I hope we will see you in Grandbridge soon. Còn bữa nay này nó có gì muốn nói chuyện mình. Eivor! Birna, you struck quite a victory today. Don't undercut your own ferocity, Drengir. It was your blade leading the charge. You are indeed something to behold. We all thought hard. And now Grantbridge is yours. You have your home once again. Ah, soon merchants and priests and reeves will run loose in its streets. All of its muddy charms will dwindle. Besides, with no room for me in Soma's heart, my home burned away in a quiet little house fire. Her priority is Grantbridge and the people in it. That is noble, and beyond what I will ever understand. So I've decided I'm of better use elsewhere. With you, in your crew. You want to live with the Raven clan? Nhỏ này nó muốn gia nhập quân đoàn Raven của If tụi you'll mình. have me. Look at this. Who wouldn't? I'll be happy to have you, Drenga. A relief to these ears. I've already packed my bags. Có vẻ là hoàn thành sứ mệnh liên minh rồi anh em ạ. Now it seems the wind calls me back to Randvi. Đấy, xong rồi Let's đấy. tell her the good news. Đấy, bây giờ về báo cáo với con Renvi thôi. Hoàn thành sứ mệnh liên minh rồi.
Câu chuyện khá hấp dẫn anh em ạ. Anh em nếu mà theo dõi được thì khá hấp dẫn. Bản thân mình thấy là như vậy. Go, Zunin. Good day, Eivor. Word of our growing settlement has reached outside ears, so have a look around. You may see a few new faces. We are allied with the Danes of Grantebridgeshire. Their Jarlskona, Soma, has pledged an oath. Well done, Eivor. These early victories will pay off well. They will. In more than one way, one of Soma's finest fighters, Birna, has pledged her blade to us. She's a powerful fighter and a charming spirit. I think she'll fit in nicely. Glad to have her. Good work. Xong. Sứ mệnh hoàn thành anh em. Để xem còn gì tiếp theo nhé. Hấp dẫn quá, câu chuyện hấp dẫn quá. Nghiện con game này luôn rồi. At one time, the title Jarl referred to a man second only to the king. But that use has softened. Now a Jarl may be a chief, a leader, or a man with broad wealth and influence. The world is bigger now, and broken into many pieces. It seems our language must do the same to keep up. An interesting thought. Chilbert, your father sent you here to learn, not teach. Then you must start, Eivor. Give us a summary of our recent gains, for instance. The clan is thirsty for knowledge. You want me to give a speech? Right. Phát biểu diễn văn đây. My friends, hearken to me, and hear a tale of triumph and toil. I have traveled far since we landed, and seen much on the roads and fields of this new England. And for all my travels, strong alliances have we gained. The Honorable Ceolwulf, King of Mercia, now calls us friend. And to the south, Soma Jarlskona and the Danes of Grantebridge have pledged their oath to us. By Sigurd's hand and my own, we have strengthened the ties of... You see yourself as Sigurd's equal in these tales of yours. Would Sigurd do the same if he were here? I do not claim to be Sigurd's equal, but I will not shy from the triumphs I have fairly won, Dag. Let glory seek and find those who have earned it. If that means me, so be it. If that means you, any of you, all the better. And so I raise my horn, first to Sigurd. May he return to us soon. And to the Raven clan, the best of friends and fighters. To Sigurd! To Sigurd! May he return and relieve us of you! And may all of you enjoy the ale as much as Dag has. Skull! You think me drunk, Eivor? Would it soften my blows if I was? Your words are blunt enough, but it would explain your boldness. My eyes are clear and open, and I see before me one eager to claim a piece of Sigurd's glory. There's enough glory in the world to go around for all who earn it, and I have no doubt how much I am owed. Just as I thought. You're... Attackers from the river! They look to be Danes! Danes? How many? Too many. Now come, the battle roars already. Bloody curse! What quarrel have Danes with us? Those who can fight, take up your weapons. All Ủa, others bị stay tấn here. công rồi anh em ạ. Gì đây? Câu chuyện đây mỗi ngày càng ngày càng kịch tính. Để xem chuyện gì xảy ra nhé.
Ui, tụi nó khỏe thế. Cũng không phải chuyện vừa đâu. There's nothing for you here but death! Does this stir your thirst for battle, Randri? Đông đấy giờ. Ui, kinh chưa. Mày chơi gì toàn ném rìu á thằng này. Bộ leo lão. Ôi, của mình đang chỗ mình bị xâm chiếm rồi. Who said you die here? Who sent you to die here? Đây, hàng này đây. Forbidden by the gods. Kill any who stand in your way. You will meet only death there. Này là gì nhỉ? Sẽ có tụi này tới nó đánh doanh trại tụi mình. Is that the last of them? The rivers are clear. If more were coming, they thought better of it. By their colors and markings, I believe they come from Geatland. While there are none left alive to spill their secrets, we may never know why. Here is one. This vermin was crawling to the river, hoping to float away. Đánh bội Have à? mercy, friend. And you may find an ally with us. Mercy is earned by the quickness of your tongue. Where do you come from, and what is your quarrel with us? We are settled in East Anglia. Newly Đây là arrived một nhóm người Viking vừa mới đặt hungry chân for tới nước Anh. silver. You drifted off course. This is Mercia. Tụi này đóng quân ở lại East Anglia. By whom? You bore me. Useless hound. Scratching your ass in search of silver. Put an end to this one. Your silence earned you no kindness, Geet. So I'll ask you once more. Who sent you? The wind sent us. And the rivers will take us home. He begs for death, Eivor. Give it to him. Or send him home with a warning. Let him tell his people what death awaits them, should they sail this way again. Cái đinh à, thả với thằng này. Thôi thả đi. Go, and do not return. Khuynh hướng xây dựng nhân vật của mình là I thank you. This is not mercy, it is death deferred. Whoever sent you warned them of the slaughter that awaits should any return. Oh, what tales I will tell. Send one of your scouts to follow him. We will find... cuối cùng thằng này cũng giết luôn. Nói chung là chung quy lại là thằng này sẽ bị chết Show dù mercy lựa would chọn như thế endanger nào. us, soil our reputation as cowards. This was the only end possible. Nhưng có vẻ là mọi lựa chọn của mình là sẽ ảnh hưởng tới cái thằng Jack này. Sigurd would have acted as I did. That is all the justification I need. Sigurd is not here to make such a call, but I am. And if you cross me again, you will know about it. I see you, Eivor. Thằng này có vẻ càng ngày cái thằng nhân vật của mình có vẻ càng ngày tham vọng hơn, giống như cái lời bà Latka nói. Put no stock in what Dag says. His bluster may be loud, but it blows softly. Get this cleaned up, and we'll talk of next steps. Đây là một sự kiện
nó xen ngang cốt truyện, không biết nó sẽ ảnh hưởng tới như thế nào nhỉ. A new letter. Công thư mới. Seward letter. I did. Put them right over there. Keep them out of your way when you aren't Ông using them. ông vua ông Seward. Cảm ơn mình rồi, không có gì hết. Điểm này có vẻ không cần lắm rồi, không nâng điểm này không đi tiếp được. Sức mạnh của mình lên tới 82 rồi nè. Frankia này, Ireland. Còn khá là nhiều nhiệm vụ nên chạy mình. Ok, video lần này mình tạm dừng tại đây nha. Anh em nào thấy hay thì cho mình một like, subscribe và đừng quên để lại nhận xét ở dưới phần bình luận nha. Ok, cảm ơn anh em đã theo dõi video của mình. Tạm biệt anh em nhé.